theo là đến kem nền. Hôm nay mình sử dụng Maybelline Rim Velvet. Thì cái này nó là một dạng kem nền dạng soft và nó khô, nên mình sẽ sử dụng thử cho mọi người cùng xem nha. Nó khô queo luôn. Đánh lên mặt không biết là nó có ăn được không. Thật ra cái mặt mình phải đánh rất nhiều, kiểu nó rất xốp và nó rất mịn. Mình nghĩ là cái này che cái điểm rất là kinh khủng. Rồi tiếp theo mình sẽ sử dụng cọ để tán nó ra. Nó thực sự rất mịn cho nên là mọi người, và mình đã mua được cái màu này nó tạt y chang màu da mình luôn, nên là lúc mà mình tán mọi người sẽ không thấy được nó đâu. Khi mình tán xong rồi mình sẽ so sánh hai mặt cho mọi người xem ha. Lúc mà tán thì nó rất là ướt và nó rất mịn. Những cái chỗ khuyết điểm ở dưới quầng thâm này nọ nó mất hết luôn đó mọi người. Đây mọi người, bên này là chưa tán, bên này là chỉ mới che khuyết điểm mà đắp lên thôi, bên này là tán rồi, láng o luôn. Rồi bây giờ mình sẽ tán tiếp phần còn lại. Ghê dịu lắm luôn á. Cái chỗ này thường thường cái mặt mình lúc mà đánh kem này xong là nó sẽ bị rỗ, nó sẽ hơi sừng sừng. Bữa nay nhìn ở bên ngoài á, nó liền luôn. Nếu mà mặt mọi người có nhiều khuyết điểm như mình thì cái kem này để nó là một sự lựa chọn hàng đầu cho những người da bị mụn, da bị khuyết điểm chứ. Đó, xong, không cần phải che khuyết điểm lại lần nữa. Hôm nay mình sẽ sử dụng phấn phủ kiềm dầu của Innisfree. Hôm nay mình sẽ sử dụng chân mày của Cathedral. Cái này gọi là Real Brow 4D Tattoo Tint. Thì cái đầu cọ của nó sẽ là những cái sọc này nè. Lúc mà mọi người giật vẽ giật lên thì nó sẽ ra từng sợi. Cho nên nó sẽ kiểu, nó có tên gọi là hình xanh. Tiếp theo là đến mắt. Thì hôm nay mình vừa mua được một bản Yes Please của Colourbox. Thì bản này bên trong nó là một cái tông nâu cam vàng rất là dễ thương.
theo là mình sẽ tạo khối bằng giấy đất 7. Theo là highlight. Theo là son, hôm nay mình sẽ sử dụng lemonade màu sugar.